Chào mừng mọi người đến với clip tiếp theo của mình nha. Ra đang quay thằng rổ. Đấy, hôm nay mình sẽ ăn cây su xích siêu to này nha. Đấy, mọi người thấy to, rất to. Đấy, to bằng của giống luôn này. Đấy, vừa to vừa đen này, thấy chưa? Đây là bát tương ớt, mình sẽ ăn review mọi người nhá. Đấy. Rất béo, rất vừa to vừa béo. Mình chấm bát nữa, chấm cay vào nha. Mọi người, mời tất cả mọi người nhá. Mình vừa đi nướng về, ăn rất ngon rồi. Đấy mọi người thấy không? Nước siêu cay rất là ngon. Ăn tiếp. Mình chấm nhiều nha nên rất cay này. Vừa cay vừa bỏng rồi. Rồi mình chấm nhá. Ui ui. Quá cay luôn. Xịt không đủ tương ớt luôn bởi vì quá ngon. Miếng cuối á. Cái quá mọi người. Mọi người. Rất là cay. Đây. Đó. Rất cay mọi người. Vậy có miếng giò. Mình lấy hộp miếng giò lên. Cay quá. Mình sẽ ăn thêm miếng giò mọi người. Đây mọi người. Vãi mù rồi. Đây giỏi nha.
Mọi người thấy không? Ui giời. Ừm. Chấm bữa ngon rồi. Quá cay. Mình nhớ hộ cay đã đi. Cay quá. Có không? Mình đang thử thách cay quá. Ui ôi. Toát em mồ hôi luôn. Đây tôi ớt gì mình không biết mà cay quá. Đi đâu ấy? Gì? Này, ăn tiếp nha mọi người. Chưa lọc mấy giờ về. Được về sớm à? Tổ thứ 5 được về, thứ 4 à? 5 tiết. Được không? Cần thử thách không? Nó cay luôn. Thấy hộn nước nhanh. Ra, Nam đi ra. Ok mọi người, clip mình đã hoàn thành thử thách nha. Mình kết thúc clip này. Cay quá.